Xin chào các bạn. Có một phương pháp rất hay tôi muốn chia sẻ đến các bạn để chúng ta có thể hồi sinh được những cây hoa lan như thế này. Khi có được những cây hoa lan như thế này, các bạn đừng vội bỏ. Và hôm nay tôi chia sẻ một phương pháp rất đơn giản để những cây hoa lan bị thối lá hoặc là nó đã bị nấm như thế này thì sẽ được phục hồi rất nhanh. Những phần này luôn có rất nhiều nấm ở đây, nên hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh vì nó sẽ lây lan rất nhanh. Và những phần này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến những cây hoa lan khác. Các bạn hãy kiểm tra và bỏ hết tất cả những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Và những chất trồng cũ này nó chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp, giữ ẩm rất nhiều. Và chính vì điều này đã làm cho những chiếc rễ đã bị thối rất nhanh chóng. Sau đó các bạn cần kiểm tra và cắt bỏ tất cả những rễ hư này ra khỏi cây. Và hãy kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này, vì trên đây vẫn còn những chiếc rễ đang rất tốt. Và chiếc lá này nó đã bị héo là do phần này đã bị nấm, làm ảnh hưởng rất lớn đến phần này, nên chiếc lá này các bạn sẽ không giữ lại được và chúng ta sẽ bỏ. Những rễ này các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ, vì nó chỉ còn sót lại một vài rễ ở đây là sẽ ảnh hưởng đến những chiếc rễ khỏe mạnh. Nên đây là bước rất quan trọng. Khi các bạn thấy phần này vẫn còn tươi thì những gốc hoa lan như thế này chúng ta sẽ hồi sinh được rất nhanh và dễ. Sau đó cần phải rửa cho thật sạch. Sau đó các bạn sử dụng một khăn sạch và chúng ta lau khô lại. Cách làm này để vệ sinh bộ rễ cho thật sạch. Khi các bạn làm cách này thì nấm và vi khuẩn trên hoa lan nó sẽ bị hạn chế, và cũng là cách để thúc đẩy giúp cho những gốc hoa lan bị yếu như thế này nó sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và chúng ta chỉ phục hồi được khi những rễ này còn tươi và phần cắt này vẫn còn tươi. Nếu như những rễ này đã bị thối nhiều và nó đã ảnh hưởng đến tất cả những phần này của cây
thì các bạn sẽ không hồi sinh được. Các bạn sử dụng bột baking soda. Và đây là một trong những chất rất dễ dàng tìm mua tại các siêu thị đều có. Nó giúp cho hoa lan không bị nấm. Là một trong những chất rất đơn giản. Hãy dùng một thìa. Cho vào 1 lít nước. Và loại bột này nó rất dễ hòa tan vào nước. Và với cành hoa lan này, các bạn hãy cắt ngang đây. Sau đó hãy cho nước này vào. Các bạn sẽ để trong 25 phút. Nó sẽ bảo vệ cho gốc cây và cành hoa không bị nấm. Và khi chúng ta thực hiện hồi sinh thì nó sẽ được phát triển tốt. Những cây hoa lan nhỏ sẽ được mọc lên. Phần nước còn lại này hãy chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng. Và chúng ta hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Và đây là một trong những cách đơn giản để làm sạch lá hoa lan rất hiệu quả. Và cũng là một trong những cách mà các bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ thúc đẩy và giúp cho những cây hoa lan rất yếu vẫn được hồi sinh, phát triển được nhanh. Nó giúp cho những chiếc lá mới được phát triển và được mọc rất nhanh. Lá luôn xanh, phát triển rất tốt. Và điều tuyệt vời là những chiếc rễ sẽ được mọc. Nó sẽ được hồi sinh nhanh và dễ. Sau đó hãy tưới vào gốc của cây để bảo vệ cho những chiếc rễ này. Nó sẽ luôn được khỏe mạnh và được xanh tốt hơn. Hoặc có thể dùng nó để phun sương cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho cây cân bằng rất tốt và tạo điều kiện để giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh rất nhanh. Hoa lan sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Rễ phát triển tốt. Những cây rất yếu sẽ dần được cân bằng hơn. Và nó bảo vệ giúp cho hoa lan luôn được xanh hơn. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Và chúng ta tưới vào gốc để nó bảo vệ cho những chiếc rễ được tốt hơn. Hãy sử dụng một chai nhựa đã được rửa sạch và cắt giống như mình. Các bạn sẽ giữ lại một phần như thế này. Sau đó hãy sử dụng bút cắm hoa. Nó sẽ giúp cho hoa lan được giữ ẩm rất tốt.
Sau đó các bạn lấy hoa lan ra, và đến lúc này thì những cành hoa và gốc hoa lan đã được kháng khuẩn. Và cách làm này khi chúng ta trồng lại sẽ không lo phần gốc của cây bị nấm. Các bạn sử dụng bột quế và nó luôn giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh, phát triển được tốt hơn. Và hãy bôi vào những phần này. Khi có những chiếc rễ bị thối hoặc bị đen, các bạn cũng bôi vào đây. Và cách làm này sẽ bảo vệ cho những chiếc rễ này được hồi sinh. Và nó cũng sẽ giúp cho những cây hoa lan khi các bạn trồng lại sẽ không bị nấm, không bị thối rễ. Một cách đơn giản và rất hiệu quả. Các bạn chọn những phần có mầm hoa ở đây. Hoa lan nhỏ nó sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Phần này nó đã khô tự nhiên, nhưng để bảo vệ nó được an toàn hơn, các bạn có thể dùng một ít bột quế và bôi vào đây. Để nó bảo vệ cho phần này được tốt hơn. Và khi các bạn hồi sinh thì phần này nó sẽ không bị nấm. Còn khi những cây hoa lan mua về, nếu như lá bị hư hoặc bị thối thì các bạn hãy cắt bỏ phần thối này ra khỏi cây. Và hãy cách xa vị trí của thối nhụng. Sau đó chúng ta sẽ bôi bột quế vào đây. Và cần phải ngưng tưới nước cho cây từ 3 đến 5 ngày. Khi phần này đã lành hẳn thì các bạn sẽ chăm sóc bình thường. Cũng có thể cho một ít bột quế vào phần gốc của cây để phòng ngừa nấm và vi khuẩn ở đây. Và hãy cho nước lọc vào. Chúng ta sẽ kiểm tra để thêm nước ở đây. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Miếng mút này sẽ được hút lên để giữ ẩm cho cành hoa. Nó sẽ giúp cho vị trí này được hồi sinh cây nhỏ rất nhanh. Và hãy cố định lại ngay tại đây. Các bạn hãy trồng lại cây. Sử dụng vỏ thông khô.
Sử dụng rêu khô. Để cây ở chỗ mát và không tưới trong 5 ngày. Và sau 5 ngày, các bạn sử dụng bã cà phê. Trong quá trình sử dụng, bã cà phê chúng ta đừng bỏ đi. Nó giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh. Là một trong những cách rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan được phát triển được tốt hơn. Và nó có tính kháng khuẩn nhẹ, giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh rất nhanh. Và hãy dùng một thìa cho vào 1 lít nước. Các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn hãy tưới đều vào gốc của cây như thế này để nó giúp giữ ẩm rễ và chất trồng. Và hãy để trong 20 phút. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà chúng ta hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan được trồng trong nước. Và cách làm này sẽ rất tốt để giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh. Nó sẽ được phát triển tốt hơn trong môi trường trong nước. Và cách làm này mình đã có chia sẻ trên kênh, các bạn có thể xem thêm. Lá mới sẽ phát triển rất tốt. Và đây cũng là một trong những cách trồng để hồi sinh và giúp cho rễ phát triển được tốt hơn. Và mình đều có chia sẻ những cách này trên kênh. Và các bạn cũng có thể dùng nó để chúng ta tưới phun sương cho cây. Và chúng ta hãy áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được xanh hơn, cây phát triển rất tốt và những chiếc rễ phát triển rất nhanh. Khi sử dụng cà phê, nó là chất hữu cơ nên sẽ giúp những cây hoa lan bền vững theo thời gian và những chiếc lá sẽ được xanh, phát triển được tốt hơn. Các bạn nhớ phun dưới mặt lá này để
hạn chế nấm và côn trùng. Thường nấm và côn trùng ở dưới mặt lá. Chúng ta làm điều này sẽ giúp cho cây được bảo vệ an toàn hơn. Sau đó hãy tưới vào đây để bảo vệ cho những chiếc rễ luôn được tốt. Một trong những phương pháp đơn giản và dễ. Sau đó lấy ra. Và ngày thường chỉ dùng nước để tưới phun sương giữ ẩm, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan này được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn sử dụng những chai nhựa như thế này. Chúng ta đậy lại. Và đây là kết quả sau 4 tuần. Khi chúng ta thực hiện cách làm này, nó đã giúp cho cây hoa lan nhỏ đã được phát triển lên. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh. Một trong những phương pháp rất đơn giản, nó đã giúp cho rễ được phát triển thêm. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Và với những cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất xanh và rất khỏe. Và đến giai đoạn này, các bạn sẽ chăm sóc hoa lan bằng cách giữ ẩm cây thường xuyên. Và mình cũng chia sẻ thêm cách chăm sóc đơn giản để giúp cho những cây hoa lan này được phát triển nhanh và dễ hơn. Cây hoa lan nhỏ đã được phát triển lớn lên từ gốc cây theo một cách dễ. Còn đối với chậu hoa lan này, khi chúng ta duy trì độ ẩm ở đây, mút cắm hoa sẽ luôn giúp cho cành hoa được giữ ẩm. Và cách làm này đã giúp cho hoa hoa lan của chúng ta nó đã được hồi sinh. Cây hoa lan nhỏ đã được mọc lên và đang phát triển rất tốt. Với những phương pháp này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Và đối với cành hoa dinh dưỡng ít hơn, nên những cây hoa lan như thế này nó được phát triển chậm hơn so với phần gốc của cây là điều hoàn toàn bình thường. Nhưng khi các bạn chăm sóc tốt và đúng thì nó sẽ giúp cho những phần của cành hoa được phát triển nhanh hơn. Và mình sẽ tiếp tục để cành hoa lan này vào đây. Đến giai đoạn này, các bạn tiếp tục dùng bã cà phê để chăm sóc cho hoa lan. Chúng ta chỉ dùng 1/3 thìa. Cho vào 300 ml nước. Sau đó các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn hãy cho nó vào bình phun. Và chúng ta hãy phun đều lên cây hoa lan này.
Các bạn nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn sẽ được phát triển nhanh và dễ hơn. Sau đó chúng ta sẽ đậy lại. Và hãy tưới nó vào gốc của cây như thế này. Những cây hoa lan như thế này nó sẽ được bảo vệ rất tốt và rất mạnh mẽ. Các bạn để cây vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 3 tháng. Hoa lan đã được phát triển lên. Cây đã rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Với những phương pháp này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được phát triển rất nhanh và rất khỏe mạnh. Chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển. Và đến giai đoạn này, các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Một trong những cách rất đơn giản và dễ. Khi thực hiện hồi sinh hoa lan, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn, vì đối với mỗi cây hoa lan đều có sức sinh trưởng không giống nhau. Nhưng chúng ta kiên trì với những phương pháp này, nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Còn với cây hoa lan, khi các bạn sử dụng phương pháp này để trồng, thì nó sẽ phát triển lên rễ. Và với những cành hoa thì thường dinh dưỡng sẽ ít hơn, nên chúng ta chỉ mong chờ vào sự hồi sinh của những cây hoa lan này với một cách bình thường nhất. Và nó đã giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Một trong những phương pháp đơn giản và tuyệt vời. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Và với những cách làm này, chúng ta sẽ có được những cây hoa lan phát triển nhanh. Và đến giai đoạn này, sẽ rất yên tâm để trồng lại, giúp cây hoa lan này được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Một kết quả rất tuyệt vời. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Và hãy cho thêm một ít rêu vào đây. Khi mới trồng, các bạn hãy để cây ở nơi mát từ 3 đến 5 ngày. Sau khi cây đã dần ổn định và phát triển được tốt, chúng ta hãy cho cây ra ánh sáng. Và với chậu hoa lan này, các bạn cũng cho một ít rêu vào đây để giúp cho rễ được giữ ẩm. Hy vọng sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều, để chúng ta có được những cây hoa phong lan phát triển được nhanh và dễ hơn. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách và thêm nhiều phụ đề trên kênh, các bạn có thể xem thêm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.